Cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Các bạn có bao giờ giống Phương không? Nhiều khi mình rất là thèm bánh bò cơm rượu nhưng mà lại không có cơm rượu. Mang cơm rượu thì Phương cũng có mang sang từ Việt Nam. Khí hậu bên Phương thì khi làm cơm rượu cũng phải cần 1 tuần. Hoặc nếu các bạn đi mua thì ở bên ngoài người ta pha nước đường rất là nhiều. Thời gian ủ sẽ rất là lâu. Cũng có phương pháp dùng men khô để làm bánh bò, nhưng cách đó lại không có tạo ra cái hương vị đặc trưng của món bánh bò cơm rượu. Nên Phương sẽ tìm cách. Mình cũng dùng men khô nhưng mà mình sẽ tạo ra một cái hương vị cơm rượu, đặc biệt là mình dùng một cái cách ủ cấp tốc, chỉ cần qua đêm. Thành phẩm bánh bò rất là thơm. Cách này thích hợp cho các bạn nào ở nước ngoài mà không có mua được men cơm rượu. Ở đây Phương có 50g nếp, các bạn dùng nếp hạt dài hoặc hạt tròn gì cũng được. Sau khi rửa sạch thì mình sẽ nấu chín. Cho vào nồi, châm vào đây 120g nước lọc. Các bạn cứ nấu như là bình thường thôi. Đẩy lửa trung bình. Thời gian nấu cũng chỉ khoảng 15 đến 20 phút. Nước cạn hết và hạt nếp nở chín đều như vậy. Hơi nhão so với mình nấu cơm chút xíu. Phương dùng một cái hộp thủy tinh. Trước đó mình có châm vào nước sôi rửa cho thật sạch. Lượng cháo nếp Phương thu được khoảng 140g. Nếu các bạn nấu làm sao mà xê xích khoảng 10g cũng không sao đâu. Phương cho vào 1 muỗng cà phê đường. Tinh bột có trong nếp sẽ được chuyển hóa thành đường là thức ăn cho men, nhưng mà mình cho chút xíu đường để hỗ trợ thêm. Nếu các bạn dùng men khô thì mình dùng 1/4 muỗng cà phê, sẽ là khoảng 1g. Bên Đức chỗ Phương ở thì kiếm được men tươi rất là dễ dàng. Phương thì thực sự là chỉ dùng men tươi trong làm bánh. Đối với men tươi trọng lượng gấp 3 lần men khô thì Phương dùng khoảng 3g. Men khô các bạn dùng cái loại mà instant dry yeast là không có cần phải kích hoạt trước á, mình cho thẳng vào luôn. Đối với men tươi Phương bóp nhuyễn cho vào. Tiếp theo là mình cho vào 20g sữa chua. Nếu các bạn dùng cái loại sữa chua mà mình tự làm á thì nó sẽ ngon hơn. Còn sữa chua mà mua ở siêu thị thì các bạn nên mua loại sữa chua Hy Lạp hoặc là sữa chua nguyên chất không có đường. Một nguyên liệu cuối cùng. Đây là một dạng đường mạch nha từ lúa mạch và tiếng Anh gọi là malt extract, hoặc là các bạn có thể mua được cái dạng siro hay là dạng bột. Dạng bột thì tốt hơn, nhưng mà cái loại này thì các bạn ở Việt Nam có thể là hơi khó kiếm. Các bạn ở nước ngoài có thể mua ở trên Amazon. Bên Phương thì mình dễ dàng kiếm được trong các siêu thị. Mình cần 3g. Đây là một cái chất enzyme tự nhiên có trong lúa mạch, giúp cho cái việc chuyển hóa tinh bột sang đường, giúp cho men có thức ăn để nó ăn, để nó phát triển đó các bạn. Thì cái quá trình được diễn ra nhanh chóng hơn. Nếu hoàn toàn không kiếm mua được thì các bạn có thể thay bằng 1/2 muỗng cà phê mật ong nguyên chất. Mình sẽ ủ ở nhiệt độ phòng. Bên Phương khí hậu 21 độ C thì mình sẽ ủ khoảng 18 tiếng. Đối với những nơi khí hậu mùa hè oi bức thì bạn chỉ cần ủ qua đêm 12 tiếng. Các bạn nhìn thấy men nó thở không? Khi men ăn đường nó nhả khí CO2 giúp cho bánh nở. Còn ở trong đây ngoài ra còn có chất rượu nữa. Men như vậy là rất là khỏe, các bạn có thể làm bánh. Phương đã có video hướng dẫn cách làm bánh bò cơm rượu. Nhưng video clip ngày hôm nay Phương sẽ phải chỉnh lại công thức chút xíu để hợp với cái loại men mình vừa mới gầy. Các bạn dùng bột gạo Vĩnh Thuận là Phương thấy ngon nhất, nó có độ dai. Còn không thì bột gạo Tài Ký. Còn nếu mà các bạn dùng gạo tẻ của Thái Lan thì các bạn thay 10% bằng bột năng. Thí dụ như công thức hôm nay mình dùng 200g bột gạo thì mình dùng 180 cộng với 20g bột năng. 125 đến 130g men cơm rượu. Cho món bánh bò thì Phương thường dùng nước dừa. Nước dừa tươi sẽ cho món bánh bò có độ dai và trong. Mình dùng 160g. Nước dừa bạn có thể cho vào lò vi sóng khoảng 1 phút để mình làm cho nó ấm hơn. Sau khi bóp nhuyễn bột với lại cái phần men cơm rượu cho nó đều thì mình sẽ châm từ từ vào phần nước dừa. Mình không đổ cái ào nha. Và mình sẽ cho làm khoảng 4 đến 5 đợt. Bánh bò cơm rượu thì các bạn nhồi càng nhiều thì sẽ càng tạo thêm độ dai. Còn cái rễ tre thì thực ra là nó được hình thành từ cái quá trình ủ bột và hấp. Công đoạn nhồi như thế này thì Phương làm khoảng 10 đến 15 phút.
Làm bánh bò sẽ có 2 công đoạn ủ bột. Công đoạn 1 các bạn nên ủ ở khí hậu nóng là ít nhất 12 tiếng. Khí hậu lạnh bên Phương là 18 tiếng. Đừng đem cất tủ lạnh nha. Còn nếu các bạn có máy nhồi thì mình có thể quết bột bằng cái cây bản bẹt như vậy trong vòng 10 phút. Bột cũng sẽ rất là dai và nó cũng tiện, mình không có bị đau tay. Trong thời gian ủ thì phải nên có một lần các bạn khuấy đều bột để tránh cái tình trạng là cái chất lỏng thì nó nằm ở trên, còn phần bột đặc thì nó nằm bên dưới. Phương khuấy cho bể hết tất cả những cái phần bọt khí này và mình tiếp tục ủ. Các bạn thấy cái phần bọt nó chỉ nổi bên trên thôi, ở dưới nó còn lớp bột đặc nhiều lắm. Vậy là cái công đoạn ủ lần 1 đã hoàn tất. Ở khí hậu nóng thì nhiệt độ phòng có khi lên đến 30 độ. Các bạn ủ đừng có thúc nó nở quá nhanh. Men thì lúc nào cũng cần thời gian để nó sinh sôi, vì cái tinh bột nó cần thời gian để nó chuyển hóa thành đường. Nên các bạn ủ mà nóng quá thì men sẽ không thơm. Mình lọc lại cái hỗn hợp bột này qua một cái rây để mình bỏ bớt đi những cái phần cặn của phần cơm rượu đó các bạn. Bây giờ mình mới đi nấu nước đường. Dùng nước lọc hoặc là ở đây Phương dùng nước dừa tươi trong lon thì mình cần 170g. Cho vào đây là 110g đường. Nghe có vẻ nhiều nhưng mà cái lượng đường này nó không có ngọt. Khi các bạn kết hợp với cái phần bột chua mình ủ một ngày qua thì nó trung hòa. Bạn đừng lo ha. Có thể là cho vào lò vi sóng để mình làm ấm, hoặc là các bạn cho lên bếp khuấy đến khi đường tan là vừa. Nhiệt độ nên dưới 40 độ C nha. Châm vào từ từ, không đổ cái ào, mình khuấy đều. Công đoạn ủ đợt 2 sẽ cần khoảng 1 đến 2 tiếng tùy khí hậu. Đây là cái công đoạn quyết định là men của bạn có rễ tre hay không. Nếu các bạn ủ vừa phải đúng thời điểm thì sẽ có rễ tre, còn nếu bạn ủ lố thì chỉ có những cái bọt khí xốp bánh thôi chứ không có rễ tre. Các bạn thấy khoảng trên bề mặt bột có 2 cm cái lớp bọt khí là được. Phương cho vào 1/3 muỗng cà phê muối và 2/3 muỗng canh dầu ăn. Công đoạn hấp bánh bò thì luôn lót những miếng vải để cho nước không có nhiễu xuống. Phương hay cho những cái cây đũa nằm ở dưới để cho những cái khuôn của mình nó không có nằm sát xuống và bịt kín những cái lỗ hơi. Để có rễ tre thì khuôn hấp phải thật là nóng. Những cái khuôn nhôm mà để hấp bánh bò các bạn thì nó chỉ cần nóng trong vòng 3 đến 4 phút. Còn những cái chén này các bạn phải làm nóng cho thật kỹ nha, khoảng 7 phút. Thật là nóng thì nó mới có rễ tre. Và khuôn mình luôn có thoa một lớp dầu. Phương thái bánh bò nên đổ lớp bột. Nếu các bạn dùng chén thì tối đa là 1,5 cm, đừng có đổ dày hơn. Nhiệt hấp mình sẽ vặn mức trên trung bình. Những cái khuôn nhỏ chuyên dụng để hấp bánh bò thì mình cần khoảng 7 đến 8 phút. Còn những cái chén hồi nãy thì khoảng 10 đến 12 phút, tùy theo độ lớn nhỏ của bánh. Thường thì Phương thích ăn chấm nước cốt dừa. Nếu các bạn cho vào cái phần chất lỏng trong công đoạn ủ đợt 2, nước cốt dừa cũng được, nhưng mà nên pha 50-50, mình đừng có dùng 100% hoàn toàn nước cốt dừa. Ở bên Phương nước cốt dừa lon nó có những cái chất bảo quản và có những cái chất làm khô đặc, nên khi dùng làm bánh bò nó sẽ bị cứng khi nguội, nên Vực thấy là dùng nước dừa là ngon nhất. Một ổ to như vậy Phương hấp trong một cái tô bẹt thì thời gian hấp là 25 đến 30 phút. Nếu các bạn thấy rễ tre nó hơi nhuyễn, nó không có những cái rễ tre to thì là bột của bạn ủ chưa tới. Công đoạn 2 sau khi cho nước đường, nếu các bạn để ủ lố thì không những trên bề mặt bột 2 cm có khí mà cả nguyên thau bột là toàn bọt khí không, thì khi hấp bánh nó sẽ xốp chứ không có rễ tre. Nếu bị tình trạng này thì các bạn nên hấp lửa trung bình thôi, đừng có hấp lửa quá lớn thì bọt khí nó sẽ trồi lên bề mặt bột và thoát hết ra ngoài, không có giữ lại thì sẽ không có hình thành rễ tre. Bánh các bạn đang xem trên màn hình là bị bết ở bên trong, không chín. Mặc dù bạn có hấp lâu hơn nữa nó cũng không chín, là do cái công đoạn ủ bột đã không có đủ thời gian. Cho nên công đoạn 1 rất là quan trọng nha. Cũng có lần thử cái cách mình nướng chảo. Phương cho một cái nồi gang lên bếp và vặn lửa thật là nhỏ. Cái khuôn của mình thì lại đặt ở bên trong cái chảo gang để cho không có nhiệt trực tiếp lên. Đến khi nào mà bề mặt tương đối khô, có những rễ tre nó trồi lên thì mình đậy nắp. Phương pháp này đối với Phương cũng mình mới thử nghiệm lần đầu nên cũng thấy là chưa có ưng ý 100% lắm. Có dịp mình sẽ làm lại một cái clip khác.
Phương mong rằng các bạn thích video ngày hôm nay. Nếu thèm bánh bò cơm rượu, các bạn bắt tay vào ngay ngày hôm nay là ngày mai mình có ăn rồi. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ 5 hàng tuần. Chào tạm biệt.